Good morning. Yeah, How are you doing? I'm fine. Fine. Okay, wait. What did you do last weekend? Cuối tuần vừa rồi con làm gì? Rồi em Ừ? cũng chả biết. Con đi đâu chơi không? Có ăn kem Không. không à? Okay. So now, did you study? Con viết từ vựng vào vở chưa? Rồi. Rồi hả? Giỏi quá ta. Rồi, thì viết rồi là chắc chắn mình đã học rồi đúng không? Tiếp là câu hỏi nha. So now we play a little bit of game. Hôm nay mình đứng nhất được không? Do you wanna be in the first place? Em chả biết. Hay mình đứng nhất được không? Mình thử chơi trò nào mà mình đứng nhất thử xem. Ờ, xuống đi. Xuống rồi, để cô chút. Đây, Xuống đi. should we try? Lên. Xuống. Em nói xuống nè. Rồi, cô xuống đi. Thôi. Vốt game, vốt game. Where is it? This? Control nè. Control game ở dưới. Vốt À, game. concentration. Rồi, ôi. Coi xem review chút đi. Xem review hả? Review người ta nói, là người ta giải thích game cho con thôi à. Có gì đặc biệt cái đó. Ừ. Thì em sẽ chơi. Em sẽ chơi food. Food number Free. 3. Okay, wait. Rồi, xem ở trong food number 3 mình có cái gì nè. Carrots. Fry. Boiled egg, cabbage. Này học rồi đó nha. Garlic, mushroom, pasta, Hot chili, chocolate, yes, instant instant noodles, noodles, strawberry, cucumber, peanut, potato, pineapple, bread, and chip. okay, good. Giờ Nhớ nha, nhớ nha. mở cái đầu tiên đi. Rồi, con đánh dấu cho cô đi rồi cô mở. Dấu hôm bữa đó. Chips. Cookie. Spaghetti bolognese. Instant noodles. Instant noodle. Yes. Cucumber. Cucumber. Wow, giỏi quá ta. Apple juice. Milkshake. Gần đúng. Peaches. Apple juice. Apple juice. Apple juice. Tiếp theo. Peaches. Peaches. À không. Milkshake. Peaches. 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 Chips. À không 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 nhầm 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 nhầm. Chips. Chips. Xin lỗi. Ice. Rice. Cùng âm nhưng mà không phải đúng đồ. Ice. Ice. Đây. Cookie. Cookie. Đây đúng không? À không. Shake. Milkshake. Milkshake.
cookie, cookie, Giỏi quá ta. spaghetti bolognese, sausages, rice, cabbage, À không, Where? rice, Đây đúng không? không, rice, đó. Ok. spaghetti bolognese, Rồi, cô thấy spaghetti rồi. bolognese, Cho 2 cái. sausages, cabbage, À, sausages, sausages, cabbage, cabbage, 46. Move. Mình đi 46 bước. Xóa cho cô cái màn hình với để cô coi cái điểm nè. Enter. Number 6. Not bad. Cũng không quá tệ. It's good. Do you want to try one more time? Một lần nữa ha. Xem mình có lên hạng không nha. Try to be number 3. Okay? You ready? Yes. Put 3 again. Or you want to try something else? Yes, Con chơi lại cái này đúng không? yes. Okay. Nói cái này trước đi. butter, Em cứ mở bừng mới đầu thì carrots, spaghetti bolognese, chili, garlic, milkshake, Rồi, sao không trúng nào hết trơn vậy? milkshake, Giỏi ta. spaghetti bolognese, là con nhớ chưa? Rồi ở đâu? spaghetti bolognese, Còn nói Ghê. gì? À. Nói gì? chili, Rồi nãy có nè. Khúc nào qua này? rice, Rồi. plum, Plums. carrots, garlic, carrots, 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 Tiếp theo. rice, peanuts, apple juice, peanuts, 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 Where else? butter, butter, Dạo này cô help. I help you a few things. Cô giúp cho được kiwi mấy cái fruit, thôi nha. Kiwi, where's kiwi fruit? kiwi Ooh, fruit, good. apple juice, apple juice, mushroom, Mushroom. mushroom, Good. rice, rice, chili, chili, Rồi cái nữa. plums, garlic, À, plum, plums. plum, garlic, garlic, Here. Yay. Rồi xóa ra cô cái kia coi coi mình được đứng hạng mấy nè. 5. It's not bad. Hồi nãy mình đứng hạng 6, mình lên hạng 5 cũng được. It's good. Do you like it? Tí nữa cô Yes. cho con xem trailer của cái phim này rồi mình có thể coi ở nhà ha. It's really cool. Rồi, so now we study. Okay? So we have happy birthday. Do you remember? When is your birthday?
When is Wait, your birthday? Tên này của con nào. khi nào? When is your birthday? Wait, When is it? wait. Hôm bữa mình có trả lời với cô rồi. When is your birthday? It is on. Đó. It on. Um, 18. Yes, 18. 18. 18 October. Okay. Right. Now I just remember. Let me. Now I just remember you learn about months. Hôm bữa cô còn nhớ là con học về tháng đúng không? Rồi hôm nay đọc cho cô ngày tháng năm xem. Ngày tháng năm hả? Hôm nay tháng mấy? Tuesday. Tuesday. Tháng Tháng 8. 8 là August August. Ngày 1. first. 1st, 2023. Okay. Ui, Good. Cô nhớ bài ha. sao đây? Rồi ghi cái này vào giúp cô nha. Nhiều. I'm finished. Alright. Rồi bây giờ cô hỏi nè. When you have a birthday, what do we need? Khi mình có sinh nhật thì mình sẽ cần những cái gì? Thì bây giờ cô sẽ đọc cái món đồ đó bằng tiếng Việt và con sẽ ghi tên của món đồ đó bằng tiếng Anh. Ok? So we need quà. Quà thì mình gọi tiếng Anh là gì? Vàng hả? Quà tặng á. Vàng. Ok, để em ghi. Đâu? Quà là gì? Rồi. Ok. Are you sure? Chắc chưa? Nếu sai một từ cô cho chép 20 lần được không? Em chưa chắc lắm. Rồi chưa chắc lắm. Rồi từ kế tiếp mình sẽ cần đó Từ là từ bữa tiệc. để em chắc nào. Ok. Bữa tiệc thì mình có từ gì? Quà nè, tiệc nè, hai từ ha. Đúng rồi. Quà xong gì nữa vậy cô? Quà xong tiệc. Bữa tiệc á. Đâu từ quà đâu, cô chưa thấy trên màn hình. Ừ, nhưng mà em hỏi là cái từ hồi nãy cô nói là từ gì vậy? Bữa tiệc á. À, bữa tiệc Ừ. party. Từ để private để sau đi cái là từ trước. I'm finished. Ok, good, được đúng một từ nè. Bây giờ tới quà, ghi được chưa? Đi được rồi. À chưa, đợi chút. Ừ, Đi, đi nhớ lại. nhớ nha chứ không có mở vở nha, đang hỏi từ đó.
À nhớ rồi. Nhớ rồi hả? Giỏi quá ta. Present. Biết làm sao? Rồi. Giỏi, đúng rồi. Rồi trong bữa tiệc sinh nhật thì phải có cái, Đây. đúng rồi, phải có bánh thì mới đúng là bữa tiệc sinh nhật. Rồi ghi từ cake. Mình bên này sẽ Rồi cake, ngoài cake ra mình sẽ có bong bóng. bong bóng hả? Ừ. Mình bên này sẽ Okay, balloon, right, good. Rồi, ở trong phiếu học tập á, con có để ý cô có ghi hai từ bong bóng không? Con có thấy không? có Balloon và bubble. purpose. Okay, so balloon là gì? Còn bubble là Balloon gì? là bay. Bong bóng bay bình thường ha, bong bóng con thổi ha. Còn bubbles, Bubble là bong bóng xà phòng. do you like bubbles? Wait. Do you like bubbles? No. Why? Khi con đi tắm con thích tạo bong bóng xà phòng không? Cũng có vài lúc thích. Có hả? Vài lúc thích hả? Yeah. Ok, that's good. Rồi bây giờ mình luyện tập trả lời các câu hỏi ha. Number one, do you like cake? Yes, I do. How many cake can you eat? One, Can wait. 2, 3, 4, 5. Từ từ cô How nói many? lại chứ em có Rồi. nghe gì. How many cake can you eat? Con ăn được bao nhiêu cái bánh? One cái bánh, một cái One bánh. cake. Trời, one cái bánh. One là tiếng Anh rồi thì nói tiếng Anh luôn từ cái bánh đi. Okay. Ok, hoặc là one cake chính xác. What do you eat for lunch today? Um, um, uh, um, is right, egg, Rice and egg vegetable. and vegetable. Wow, delicious. Good. Ngon vậy ta. 3. Do you have you got a jacket? Do you have you got a Yeah. jacket? Yeah. Yes, I do. Yes, you do. How many jackets do you have? Yeah, How many? Con có bao nhiêu cái? 4 jacket. 4. Okay. How many jackets does your mom have? Em cũng chả chứ không biết đếm được bao nhiêu. No. And how about your dad? How many jackets does he have? Bố thì 3 4 cái. Rồi nói cho cô bằng tiếng Anh. 4. Okay, 4. And what about your sister? Um, 6. 6? Why so many? Sao nhiều thế? 6 cái trời. Không mua về chỉ mặc cho vui cho đẹp nha. And what clothes are you wearing now? I'm wearing a short and a t-shirt. Okay, what color are they? They're blue short and there is a gray, white, black. Good. And no, this is you cannot. Can you ride a bicycle? Can you ride a bicycle? Can you ride a bicycle? A horse? No, câu a horse này hôm bữa mình có rồi. Thì bây giờ cô hỏi nè, can you ride a bicycle? Con đạp xe đạp được không? Yes, I can. Yeah. How many round can you ride? Con đạp được bao nhiêu vòng? Em cũng chả biết nếu mà Trời ơi, em kể thích cô nghe đạp đi. thì em đạp thôi. Nhưng mà Ừ. nếu mình nói thì em đạp được tầm 6 cây.
6 nữa 6 hả? km. Xa 6 lắm á. km. Nhiều lắm á nha. So where do you normally go? Thường con đạp ở đâu? Và đi đâu? Thì đi ra đường, đạp ra đường, Uh-huh. hóng gió, đạp đạp xe đạp ra đường cho hóng gió. And next one, what is your favorite animal? My favorite animal it không, no joke. What is Em it? trả lời có một cái, em chỉ thích con. Okay, so you can say, con có thể nói là I don't like anything. I don't like anything. Yes. Okay. Animal. So now, rồi, look at the picture and write the word. Bây giờ xem sơ cho cô qua phần này ha. Nhìn bức hình này và điền các tên của các từ này vào bên dưới. Mỗi gạch ở bên dưới tương ứng với một chữ cái. Ok. Từ nào mình biết, mình làm trước. Từ nào mình chưa biết, mình làm sau. Camera. Rồi, camera. Camera, how do you spell it? Okay. C. Là gì nữa? Camera nha. C A M E R A. Ok, camera, chính xác. Number 2. Ice cream. How do you spell it? I I C I C E C R E A M. Good, ice cream. Number 3. Short. Yes. S O R T. S. Can you say again? I don't hear it. S O S S O R S S O T S S O R T S. Yes, SHORTS. Good. Number 4. Clothes. Clothes. Rồi, how do you spell it? Or can you write here? There you go. CLOTHES. Good. Close. And the last one. Basketball. Yes, basketball. BAS K E T BAL. BALL. Good. BASKETBALL. Good job. Nhớ từ hết luôn. Giỏi quá ta. What can you eat? Ở đây ha. Ở đây những món nào mình có thể ăn được. What can you eat? Ice cream. What can you wear? Skirt, short, and clothes. Skirt, shorts, and clothes. Okay. What can you eat again? No. What can you play? Is basketball. Basketball. And what can you open and close? Camera. Camera. Good job. Okay. So now, this is the next lesson. Ở đây bài kế tiếp ha. So this is Sam. It's his birthday next week. Read the text and write the words from E. Ở đây con có các từ hồi nãy mình đã làm đó. Skirt, camera, ice cream, short, clothes và basketball. Mình sẽ điền từ thích hợp vào chỗ trống ở bên này ha. Suy kỹ, đọc trước đi rồi xong rồi cô sửa nè. Hi grandpa, I really like taking photo. Thiếu từ like ha. It's fun.
For my birthday, I did like a um new new clothes. Are you sure? Rồi, bây giờ bạn này nói là bạn này thích chụp hình thì tất nhiên bạn này phải muốn cái gì nữa? Một cái máy ảnh mới thì mình nói làm sao? Camera Yeah, I would like a new camera, please, or some cool or some new new for my sport lesson. Sport lesson thì mình sẽ nói gì? basketball. No. Basketball. Rồi, sport lesson mình sẽ không chọn là basketball ha. Shorts, những cái quần ngắn cho cái lớp thể thao của mình. Is that okay? For my party, I just like to go to the park and play basketball. I love that sport. Come and play with us. See you soon. Rồi, for my party, I would like to go to the park and play. Wait, Rồi, chỗ trống kế tiếp, chỗ trống cuối cùng. basketball. Basketball. Good. I love that sport. Come and play with us. See you soon. Good. Okay. So that is for Sam. Tí nữa con viết một lá thư nói về điều mình muốn vào bữa tiệc sinh nhật kế tiếp được không? Ngày 18 tháng 10 đúng không? Là còn 2 tháng nữa là tới đó. Thế nên mình thử mình viết một lá thư coi. Ok? Dựa theo cái bài này. Right? What do you want for your birthday? Con muốn cái gì cho sinh nhật của mình? Do you want a camera? Do you want ice cream? Không bao giờ thích cái gì. Sinh nhật con không thích gì hết, con không muốn có quà luôn. Sao vậy? Sinh nhật phải có quà mới vui chứ. Thường người ta tặng gì cho con? Có thổi bánh kem không? Bộ Lego. Mày Dũng thích Lego đúng không? Ừ. Có thích xe đua không? Xe điều Con khiển á, hay là chiếc xe đạp mới? con hết tất cả, thích hết tất cả mọi thứ. Thích hết tất cả mọi thứ, kể cả kem luôn đúng không? Rồi, rồi bây giờ mình thoát ra mình vô lại giúp cô nha. Trước khi nó bắt mình phải yêu cầu đợi 10 phút, ok? See you soon. Nhanh nhanh nè. Em về đây. Goodbye.